Xin chào toàn thể quý vị và các bạn. Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với những chương tiếp theo của tập truyện 3-1 bằng mấy, từ chương 6 đến hết chương 9. Mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Chương 6. Đứa bé vĩnh viễn. Trương Cổ nghi ngờ thằng bé, nhưng anh không dám nói với ai ngoài Phùng Kình. Hôm nay sau khi tan tầm, Trương Cổ đến gặp Phùng Kình và hỏi rằng đứa bé vĩnh viễn lại xuất hiện à? Sao? Tôi thấy cô ta rất đáng ngờ. Đừng nghi ngờ lung tung. Tôi và cô ấy đã bước vào giai đoạn yêu đương rồi. Hai người đã gặp mặt à? Chưa gặp nhau thì yêu đương cái gì chứ? Cậu đúng là quê một cục. Tôi không định đấu khẩu với cậu. Tôi chỉ muốn biết cái đứa bé vĩnh viễn ấy đã nói với cậu những chuyện gì. Cứ tối thứ ba hàng tuần chúng tôi đều gặp nhau trên mạng. Hẹn nhau là 12 giờ đêm. Địa điểm chat trên là vài ba người. Thứ ba hàng tuần. Gần đây thằng bé Xoa do chị Biện nuôi. Nhà chị Biện có máy tính. Trương Cổ tạm biệt Phùng Kình trở về nhà dãy 17 thì nhìn thấy chủ tịch ủy ban thị trấn. Ông ta vừa ra khỏi nhà chị Biện bước ra tiễn. Trương Cổ: chào chủ tịch. Chủ tịch: cậu Trương Cổ, cậu đi gặp người yêu trở về à? Trương Cổ: anh không giới thiệu ai cho tôi thì tôi đi đâu họ hẹn gì được. Anh vào nhà tôi ngồi chơi đã. Chủ tịch: thôi tôi còn có việc. Chị Biện nói với Trương Cổ: chủ tịch nghe nói chúng tôi nuôi một đứa trẻ mồ côi nên đến thăm. Chủ tịch ngoảnh sang nói với chị Biện: có khó khăn gì thì cô cứ nói với ủy ban thị trấn, mọi người sẽ cùng bàn cách giải quyết. Chị Biện: không gặp khó khăn gì, chỉ thêm một miệng ăn thôi mà. Chủ tịch: à, cô đừng quên là phải làm thủ tục theo quy định để kê khai hộ khẩu cho cháu bé nhé. Chị Biện đáp: mấy hôm tới tôi sẽ làm. Chủ tịch ủy ban thị trấn có đôi mắt to, cặp lông mày rậm, là người rất bình dị, dễ gần. Ông ta ra về. Ông là người tốt, mọi việc lớn hay nhỏ ông đều giải quyết mạnh tay, chu đáo và tỉ mỉ, rất được dân chúng yêu mến. Trương Cổ hỏi chị Biện: tôi muốn hỏi chị điều này, tối thứ ba hàng tuần chị đều có nhà chứ? Chị Biện nói: không, tôi luôn đi vắng. Trương Cổ giật thót tim: chị ở đâu? Chị Biện hơi ngượng nghịu: tôi đi đánh mặt trượt. Trương Cổ: tại sao cứ phải là thứ ba? Chị Biện: đôi khi thứ tư cũng chơi. Chị Lý, chị Mộ Dung và tôi là ba người vẫn thiếu một. Người thứ tư là cô điện thoại viên ở dãy nhà chính. Cô ấy nghỉ thứ tư và thứ năm hàng tuần, cho nên chúng tôi chỉ có thể gặp nhau vào tối thứ ba hoặc thứ tư. Hễ chơi thì chơi thâu đêm luôn. Trương Cổ: bé Xoa thì sao? Chị Biện: dỗ nó ngủ xong thì tôi đi. Trương Cổ: thì ra là thế. Chị Biện: Trương Cổ à, gần đây anh có vẻ rất bí hiểm, ngay cách ăn mặc cũng khác. Trương Cổ chỉ cười. Chị Biện: không có việc gì khác chứ? Trương Cổ: không. Chị Biện quay vào nhà. Trong đầu Trương Cổ có một dấu hỏi lớn: liệu có đúng là thằng bé không? Nỗi sợ hãi ghê gớm lại tràn đến xâm chiếm đầu óc anh. Nhưng anh không thể khẳng định đứa bé vĩnh viễn trên mạng là thằng bé này. Hàng tuần chị Biện đi vắng 2 đêm. Tại sao thằng bé ấy không chat với Phùng Kình vào thứ tư mà lại chọn thứ ba? Chẳng lẽ tất cả chỉ là ngẫu nhiên? Vấn đề khá phức tạp khiến thám tử nghiệp dư Trương Cổ khó bề phán đoán. Hôm nay thứ ba đúng 12 giờ đêm, Trương Cổ thâm nhập chat room vài ba người. Anh muốn xem nhân vật đứa bé vĩnh viễn kia nói những gì. Nhưng thật kỳ lạ, anh chờ mấy tiếng đồng hồ vẫn không thấy đứa bé vĩnh viễn xuất hiện.
Trương Cổ tức quá, chỉ muốn đập bỏ máy tính. Trời sáng anh gọi điện cho Phùng Kình. Thế là sao? Tại sao cô ấy không xuất hiện? Phùng Kình: Tôi cũng chịu, có thể là cô ấy không có nhà. Trương Cổ tiêu nghỉu: Lần sau cậu gặp cô ấy, cậu copy lại cuộc trò chuyện của hai người rồi gửi cho tôi một bản. Lại đến một thứ ba nữa, Trương Cổ không ngồi trước màn hình máy tính để giám sát, thì đứa bé vĩnh viễn xuất hiện. Phùng Kình sẵn sàng giúp bạn. Rốt cuộc Trương Cổ đã nắm được cuộc đối thoại của hai người. 3-1 bằng máy: Chào em, thứ ba tuần trước em đi đâu? Đứa bé vĩnh viễn: Đi thi, nước đến chân mới nhảy, xin lỗi nhé. Chỉ cần em không bắt anh đợi 1001 đêm là được. Em không phải người vô tình như thế đâu. Thì đổi chứ. Cha em cầm quyền, em đi cửa sau. Sẽ có ngày anh nên gặp ông ấy, phải không nào? Nếu rủ nhau đi trốn thì khỏi cần động tác ấy. Anh muốn gặp em trước. Anh vẫn chưa tin giới tính của em à? Tin 1,000%. Mỗi lần em xuất hiện, máy của anh đều ngát hương. Mẹ em bảo cặp lông mày của em rất đẹp. Thể xác và tâm hồn có mối liên hệ gì không? Người xấu thì chắc chắn nội tâm rất hiểm ác. Anh không tán thành điểm này. Thế thì anh sẽ mắc lừa. Tại sao em lại lấy cái tên này? Em thích trẻ con. Em giàu tình cảm của người mẹ. Anh có thích không? Có lẽ anh chỉ có thể thích con của em. Mẹ anh là đứa con của kiếp trước của anh, con anh là người mẹ của kiếp sau của anh. Thật cảm động. Điều này khác với luân hồi. Toàn là những câu đối thoại na ná như thế, khiến người ta nản lòng. Nhưng Trương Cổ không thờ ơ. Anh nghiên cứu từng chữ một. Đoạn cuối cùng hai người chat rằng: 3-1 bằng mấy, chat room chỉ còn lại hai chúng ta. Đứa bé vĩnh viễn: Thế giới này chỉ còn lại hai ta. 3-1 bằng mấy, anh thích được yên tĩnh như thế này. Đứa bé vĩnh viễn: Em thấy hơi lạnh. 3-1 bằng mấy, em đang cô đơn à? Đứa bé vĩnh viễn: Dừng lại thôi. 3-1 bằng mấy, nói thêm một lát nữa. Đứa bé vĩnh viễn: Anh phải hứa với em không tiết lộ với bất cứ ai về cuộc gặp gỡ của hai ta. 3-1 bằng mấy, được. Đứa bé vĩnh viễn: Tạm biệt. Có vẻ như không thấy cuộc đối thoại có gì lạ. Lẽ nào đứa bé vĩnh viễn này là đứa trẻ con thật? Các nickname quái dị luôn đầy rẫy trên mạng. Tuy nhiên câu cuối cùng của cô ta: không tiết lộ với bất cứ ai về cuộc gặp gỡ của hai ta, khiến Trương Cổ kinh hãi. Chương 7: Cái giếng. Chồng chị Mộ Dung là một quân nhân. Anh đóng quân ở miền Thảo Nguyên. Vùng ấy rất xa xôi, hình như gọi là Hồng Cách Nhĩ gì đó. Anh chưa được thăng quân hàm đủ để đem vợ con đi cùng, nên hai người đành sống hai nơi. Mỗi năm anh về thăm nhà một lần. Thiều Thiều từ ngày chào đời mới chỉ được gặp bố một lần. Lúc mới sinh nó nặng 3 cân. Lâu nay sức khỏe của nó không tốt lắm, luôn chán ăn hay ốm vặt. Chị Mộ Dung đã nhiều lần đưa Thiều Thiều đi khám bệnh, nhưng không có bệnh gì cả. Nó chỉ là thể trạng yếu mà thôi. Cả nhà, kể cả ông bà nội, ông bà ngoại đều rất quý Thiều Thiều, đặc biệt cưng chiều nó thích gì được nấy. Hôm nay chị Mộ Dung bế thằng bé Xoa về nhà mình. Không ngờ Thiều Thiều trông thấy thằng bé thì khóc òa, rồi ra sức nấp sau chị Mộ Dung. Nó tỏ ra cực kỳ sợ hãi. Thiều Thiều đã biết nói ít nhiều. Nó vừa khóc vừa chỉ thằng bé, sợ hãi nói: Mẹ ơi, mẹ đánh nó đi. Kìa con gái, sao con lại sợ? Chị Mộ Dung không hiểu ra sao. Đánh nó đi, đánh đi. Thiều Thiều càng khóc dữ hơn. Hôm đó Thiều Thiều toàn lẩn tránh thằng bé Xoa và khóc suốt, dỗ dành thế nào cũng không nín.
Chị Mộ Dung rất lo lắng, không hiểu tại sao Thiều Thiều nhìn thấy bé Xoa thì lại sợ hãi kinh hoàng như vậy. Sau vài hôm, Thiều Thiều có khá hơn, không quấy khóc nữa, nhưng nó vẫn không chịu chơi với thằng bé. Lại sau vài hôm nữa, Thiều Thiều mới miễn cưỡng chơi cùng thằng bé, nhưng vẫn có ý tẩy chay, không cho nó đụng vào đồ chơi của mình. Có lần vì tranh giành con búp bê vải, hai đứa liền đánh nhau. Chị Mộ Dung thấy thế bèn chạy lại bóc thằng bé sang một bên. Con búp bê vải nằm trong tay thằng bé. Thiều Thiều khóc ầm lên, chỉ vào thằng bé, nói: "Mẹ ơi, mẹ, đánh nó đi." Chị Mộ Dung lại cầm con hổ bằng vải đưa cho Thiều Thiều và dỗ dành. "Thiều Thiều ngoan nhé, con chơi con hổ đi." Thiều Thiều vẫn khóc và chỉ vào thằng bé gào lên: Đánh nó đi." Chị Mộ Dung bí quá, đành bước lại dỗ thằng bé. "Thiều Thiều khóc đấy, cháu trả lại Thiều Thiều con búp bê nhé." Thằng bé không nói gì, ném con búp bê xuống đất. Chị Mộ Dung nhặt lên, thổi bụi rồi đưa trả Thiều Thiều. Thiều Thiều ấm ức cầm lấy, đem ra chơi một mình. Chị Mộ Dung đặt thằng bé lên ghế đệm rồi bật tivi tìm phim hoạt hình. Chị nói: "Chúng ta xem tivi vậy, nhìn kìa, chó sói sắp ăn thịt con thỏ trắng." Thiều Thiều bước đến tắt luôn tivi, rồi nó gườm gườm nhìn thằng bé. Mấy hôm trước Thiều Thiều vừa học được cách bật tắt tivi. Thằng bé chỉ vào Thiều Thiều rồi u a với chị Mộ Dung, ý chừng là mách chị. Chị Mộ Dung lại bật tivi, nói với Thiều Thiều: "Con à, con làm thế là không đúng rồi." Thiều Thiều rất ương, lại tắt tivi lần nữa. Chị Mộ Dung bèn bế Thiều Thiều vào phòng ngủ, rồi quay ra định bật tivi, thì nghe thấy tiếng Thiều Thiều khóc thét lên. Hết cách, chị Mộ Dung đành nói: "Xoa à, chúng ta không xem tivi nữa vậy." Thằng bé nghiêm chỉnh ngồi trên ghế ngẩng nhìn chị Mộ Dung, tỏ ra rất ngoan ngoãn. Đến tối, chị Mộ Dung đặt Thiều Thiều ngồi bên trái mình, đặt thằng bé bên phải mình. Thiều Thiều vẫn còn bú mẹ. Nó vạch áo nịt của mẹ ra và ghé mồm vào bú chung chục. Thằng bé ngồi bên kia lặng lẽ nhìn. Chị Mộ Dung cảm thấy thế nào ấy, bèn nói: "Xoa có bú không?" Thằng bé vẫn đang nhìn, mồm nó hơi động đậy. Chị Mộ Dung đưa cánh tay ra choàng đầu nó, kéo lại cho nó bú ti bên phải. Thiều Thiều thấy vậy rất tức, nó đẩy thằng bé ra nhưng không được. Nó bèn cấu thằng bé một cái thật mạnh. Mấy vết móng tay lập tức xuất hiện trên mặt thằng bé. Chị Mộ Dung sợ quá vội đẩy thằng bé ra. Thằng bé vẫn khóc, nó chỉ ngay nhìn Thiều Thiều. Chị Mộ Dung mắng Thiều Thiều: "Sao con lại bắt nạt nó? Xấu quá." Thiều Thiều khóc òa, vừa khóc vừa giãy đạp lung tung. Chị Mộ Dung đành ôm nó nựng: "Thôi nào, đừng khóc, mẹ không mắng nữa, không mắng nữa." Thiều Thiều vẫn khóc. Chị Mộ Dung nói: "Vậy con thích gì, mẹ cũng sẽ cho con." Thiều Thiều nghĩ một lát rồi thôi khóc, lè nhè nói: "Kẹo, kẹo." Dù rất cưng chiều con gái, nhưng mọi ngày chị Mộ Dung chưa từng cho Thiều Thiều ăn kẹo, vì khí quản nó vốn không tốt, rất hay bị ho. Chị Mộ Dung nghiêm nghị xua tay: "Riêng kẹo thì không được, sẽ bị đen răng." Thiều Thiều lại khóc ầm lên. Chị Mộ Dung: "Thôi được, bà cô ơi, kẹo đây." Nói rồi chị xuống giường đi lấy kẹo mềm bóc ra đưa cho con. Nó ăn kẹo có vẻ rất hài lòng được một lúc, nhìn thấy thằng bé Xoa, nó là không vui, giơ tay dọa đánh thằng bé và nói: "Không cần, không cần." "Ừ, không cần." Chị Mộ Dung vừa nói vừa đưa tay ra tắt đèn. "Em bé ấy đi rồi." Thiều Thiều không nghi ngờ gì, nó vui vẻ ôm chặt lấy mẹ. Khoảng nửa đêm thì gió to thổi vào cửa sổ kêu vù vù.
Hình như Thiều Thiều lại ngủ mê. Sợ hãi, nó bỗng khóc váng lên. Chị Mộ Dung bị thức dậy. Chị ôm nó dỗ dành, hát ru mấy câu, nhưng nó vẫn cứ khóc hoài. Miệng lý nhí nói: Mẹ, mẹ ơi mẹ, đánh nó đi. Trong nhà tối đen như mực. Chị Mộ Dung sợ run rẩy. Thiều Thiều cứ bài xích thằng bé Xoa, khiến chị Mộ Dung hơi lo lắng. Điều này sau này lớn lên nó vẫn hống hách. Kiểu này không chấp nhận ai thì xảy ra sao? Thực ra chị lo lắng là không cần thiết. Sau khoảng hơn nửa tháng, Thiều Thiều và thằng bé đã chơi với nhau bình thường. Chị Mộ Dung đang chiếc áo len cho chồng đang ở biên cương. Chị ngẩng nhìn ra ngoài cửa sổ. Thiều Thiều và bé Xoa đang chơi bóng bay. Quả bóng màu xanh lục. Thiều Thiều và bé Xoa đều mặc quần áo đỏ. Một hình ảnh bọn trẻ nô đùa thật đẹp mắt. Thiều Thiều đang cười khanh khách. Thằng bé cũng đang cười hì hì. Bầu trời xanh lơ trên đầu. Chị Mộ Dung cảm thấy cuộc sống tốt đẹp làm sao. Khi lại ngẩng đầu lên nhìn ra, chị giật mình kinh hãi. Hai đứa trẻ đuổi theo quả bóng bay. Chúng đã chạy đến bên cái giếng. Đó là cái giếng công cộng dãy nhà 17 đã từng sử dụng. Về sau có nước bấy thì bỏ giếng nước, nhưng không lắp giếng đi. Mọi người múc nước giếng lên để tưới vườn rau. Thiều Thiều chỉ còn cách cái giếng khoảng 1 mét. Nếu quay người thì sẽ ngã xuống. Còn thằng bé thì đang áp người vào thành giếng, cúi nhìn xuống dưới. Chị Mộ Dung định gọi to nhưng không dám gọi, sợ chút giật mình. Chị bèn nín thở từ từ đi ra chỗ hai đứa, vừa bước đi vừa run. Chị rón rén bước đến bên hai đứa trẻ và ôm chầm lấy thằng bé Xoa, bốc nó lên. Tay kia choàng lấy Thiều Thiều. Chị thở phào. Vào nhà rồi, chị mắng cho hai đứa một chập. Thiều Thiều khóc váng lên. Thằng bé Xoa sợ quá, ngồi thu lu vào xó nhà, im lặng nhìn chị Mộ Dung. Kể từ sau lần đó, Thiều Thiều và bé Xoa không dám ra bờ giếng chơi nữa. Từ sau khi bé Xoa chuyển đến nhà chị Mộ Dung, Trương Cổ gọi điện cho Phùng Kình một lần hỏi: Gần đây đứa bé Vĩnh Viễn có lên mạng gặp cậu không? Phùng Kình: Không. Trương Cổ: Thế thì đúng rồi. Phùng Kình: Thế là sao? Cô ấy nói là sắp phải thi cử. Trương Cổ: Đó là nói dối cậu. Gần đây đứa bé Vĩnh Viễn đến nhà chị Mộ Dung ở. Nhà ấy không có máy tính. Phùng Kình: Đừng dọa nhau. Trương Cổ: Nếu chưa tin thì cậu cứ chờ mà xem. Tới đây người đẹp của cậu sẽ không có tin tức gì hết. Nhưng chỉ vài ngày sau, Phùng Kình đã gọi điện cho Trương Cổ. Anh ta cười: Cậu đừng nghi ngờ suy đoán vớ vẩn. Đêm qua chúng tôi vừa mới chat với nhau rất lâu. Trương Cổ lại thấy dao động. Hay là mình đã nhầm? Đứa bé Vĩnh Viễn đúng là thằng bé Xoa. Thì chỉ có một khả năng. Đêm thứ 3 trong tuần, khi chị Mộ Dung và chị Biện đều đi chơi bài mạc trượt, nó sẽ lẳng lẹn vào nhà chị Biện. Lên mạng gặp gỡ 3-1 bằng mấy. Tình hình an ninh ở thị trấn này rất tốt. Ban đêm không cần khóa cửa là chuyện bình thường. Trương Cổ tưởng tượng, trong chốn nhân gian ồn ào tràn ngập ánh mặt trời này, thằng bé âm thầm lạnh lẽo rất cô độc. Trên cõi đời này, mọi người ai cũng như ai đều có quyền nói. Mọi người đều đang nói lao xao suốt ngày đêm. Có người ăn nói tử tế, có kẻ ăn nói linh tinh. Chỉ riêng bé Xoa không thể nói một chữ nào. Nó chỉ có đôi tai để ngày ngày nghe mọi người mở miệng lao xao. Và trên đời này chỉ có 3-1 bằng mấy trò chuyện với nó. Trước đó thằng bé không có máy tính. Nó nhợt nhạt, thoi thóp, yếu đuối như một con quỷ hút máu. Nhưng lâu ngày bị đói khát, nó không chịu nổi nữa. Nhân lúc chị Biện vắng nhà, nó bèn lẻn vào. Trương Cổ nhận định rằng nếu giả thiết này là đúng thì chứng tỏ thằng bé có thể đã lẻn vào nhà anh. Đoạn ghi âm tiếng cười trẻ con là một bằng chứng. Trương Cổ đi ra ngoài nhà, hít thở.
thụ hưởng ánh sáng mặt trời. Ánh nắng ấm áp khiến người ta có cảm giác yên tâm. Vào lúc này Trương Cổ lại hoài nghi đối với sự tưởng tượng của mình. Những cảm giác chẳng lành của anh chẳng qua là dự cảm vậy thôi. Thị trấn nhỏ này đến giờ vẫn rất bình yên, không xảy ra chuyện gì hết. Không có ai chết vô cớ, không có động đất, không có dịch bệnh, không có ai hóa điên. Chỉ có chuyện máy ghi âm của anh bỗng có một chuỗi tiếng cười chẳng đâu vào đâu. Có đáng là vấn đề gì chứ? Rất có thể chính cậu bạn Phùng Kình đã bày trò trêu ngươi. Thằng cha ấy từng dùng cái đề bài toán 3-1 bằng mấy để hù dọa anh khi mà. Chị Mộ Dung bế thằng bé Xoa bước lại. Bầu trời rất xanh, mây rất tránh, gió rất nhẹ. Trong cái ngày đẹp trời như thế này, ngay kẻ thù cũng có thể thân thiện với nhau. Chị chào hỏi Trương Cổ. Chưa đi làm à? Trương Cổ mỉm cười. Hôm nay em nghỉ phép. Chị dừng lại trước mặt Trương Cổ, đặt thằng bé xuống. Gần đó có mấy con gà đang bới tìm thức ăn. Thằng bé mặc quần thủng đít. Nó thích thú khua tay, miệng ú a ú ớ gọi. Nhưng nó chỉ đứng tại chỗ giơ tay lên dọa đánh, chứ không dám bước lại gần mấy con gà nhép. Chị Mộ Dung vui vẻ nhìn thằng bé nói, nó rất thông minh. Lúc mới về nhà tôi nó còn không biết chơi Lego xây nhà, bây giờ nó đã biết xây rất cao. Rồi chị kể những mẩu chuyện thú vị về thằng bé. Hẳn là chị rất mừng, bật cười mãi không thôi. Lúc này Trương Cổ cảm thấy bé Xoa thật sự là một đứa trẻ con. Còn Thiều Thiều nó vẫn chưa thật sự hết tẩy chay thằng bé. Nó vẫn hay dằn lại chiếc ô tô chạy pin hoặc tắt mở tivi, làm thằng bé bị xước tay rướm máu. Nhưng thằng bé không hề đánh lại Thiều Thiều. Nó cao hơn Thiều Thiều một chút và cũng khỏe hơn Thiều Thiều, nhưng nó chưa bao giờ đánh trả con bé. Thiều Thiều cào nó thì nó lùi lại. Mọi người đều khen rằng thằng bé tốt nết. Thiều Thiều vẫn chưa hết sợ. Đêm hôm đó nó vẫn khóc nỉ non, gào lên. Mẹ, mẹ ơi, đánh đi, đánh nó đi. Chị Mộ Dung kể lại cho mọi người nghe về chuyện Thiều Thiều không ưa thằng bé Xoa. Kể cho vui, không ai bận tâm về những chuyện của con nít. Ngoại trừ một người cảm thấy kinh ngạc, đó là Trương Cổ. Đầu óc anh nảy ra một giả thiết đáng sợ. Thị trấn này không chỉ có một mà là có hai thằng bé. Thằng bé này công khai, thằng bé kia bí mật không hiện thân. Hoặc một đứa ở bên ngoài, một đứa ở bên trong. Chắc chắn Thiều Thiều đã nhìn thấy thằng bé thứ hai bị bé Xoa này che khuất. Hoặc Thiều Thiều đã nhìn thấy trong cơ thể bé Xoa ẩn chứa thằng bé kia. Trương Cổ nổi da gà vì cái giả thiết này. Lần trước đi cùng chị Lý vào thành phố, chị Mộ Dung mua về một mảnh vải màu xanh lơ, rất dịu mắt. Chị định dùng nó may một chiếc váy liền. Tới đây chồng chị sẽ về thăm nhà, chị phải ăn mặc cho đẹp một chút. Cho hai đứa trẻ ăn xong, chị Mộ Dung bày các đồ chơi lên giường cho chúng chơi. Sau đó chị lấy mảnh vải đó ra, cầm đến hiệu may của Liên Loại ở cùng dãy nhà. Liên Loại chỉ cách nhà chị 100 mét. Cầm vải đến nơi, lấy cái số đo xong xuôi không đến 10 phút. Liên Loại, căn nhà thành 2 gian, bên ngoài mở hiệu may. Đi qua cửa bước vào trong là nơi sinh hoạt của Liên Loại. Chị Mộ Dung bước vào. Liên Loại không có nhà. Chị gọi vọng vào gian trong. Liên Loại. Không thấy trả lời. Chị lại gọi lần nữa. Liên Loại ơi. Vẫn im lặng, không ai đáp. Chị đành bước ra. Ra đến cửa chị lại gọi. Liên Loại, có nhà không đấy? Lần này thì nghe thấy tiếng Liên Loại từ bên trong vọng ra. Chị Mộ Dung đấy à, chị chờ một lát nhé. Chị Mộ Dung dừng bước. Chừng 5 phút sau Liên Loại bước ra. Chị Mộ Dung cảm thấy hình như bên trong còn có người. Chị rất lấy làm lạ. Liên Loại ở trong đó đang làm gì nhỉ? Chị Mộ Dung. Liên Loại à,
Tôi muốn may một chiếc váy liền. Liên Loại cố giấu nét không tự nhiên trên mặt nói: Miếng vải này đẹp quá, chắc là đắt lắm. Chị Mộ Dung: Thật ra rất rẻ thôi. Liên Loại tìm các thước dây. Hình như cô ta đang mất tập trung, cứ lục tìm mãi mấy lần. Nhưng rồi cũng tìm thấy. Cô bắt đầu đo người chị Mộ Dung, lấy các kích thước. Chị Mộ Dung dặn Liên Loại đừng may bó quá. Rất nhanh chị Mộ Dung đã lại về đến nhà. Sân trước nhà rất yên tĩnh, bình thường như mọi khi, không hề có dấu hiệu gì của bi kịch. Chị bước vào nhà, thấy thằng bé vẫn đang ngồi trên giường chơi các đồ chơi. Nó đang cố giật cái tai con thỏ, cứ như muốn vặt tai thỏ ra. Không thấy Thiều Thiều đâu. Chị Mộ Dung bỗng giật mình, rồi chị vội đi tìm nó khắp các gian trong nhà, không thấy. Chị tìm dưới hầm, tìm ở gầm giường, phía sau các bức rèm, trong tủ áo đều không thấy. Chị sững sờ rồi gọi ầm lên: Thiều Thiều, Thiều Thiều ơi! Không có hồi âm. Chị chạy ra sân, ngoài sân vắng tanh. Thiều Thiều, Thiều Thiều à! Chị bỗng nhìn về phía cái giếng. Không hiểu sao lúc đó chị đoán chắc đứa con gái yêu quý của mình đang ở dưới cái giếng. Hai chân chị run bắn, phải vận hết sức, rất chật vật mới có thể cất bước. Chị bước đến bên giếng, nhìn xuống và lập tức nhận ra bộ quần áo bé xíu màu đỏ. Đó là con gái chị, hầu như đầu nó cắm xuống dưới. Người chị mềm nhũn đổ vật xuống, kêu thét lên: Bà con ơi, bà con, cứu người! Lý Ma là người đầu tiên chạy đến. Bà con hàng xóm cũng nhanh chóng chạy lại. Lưng buộc dây thừng, Lý Ma nhanh chóng tụt xuống giếng, rồi bế Thiều Thiều đáng thương lên. Bụng Thiều Thiều không trương, nó chưa uống nước giếng, tức là bị sặc rồi ngạt thở. Mũi rỉ ra mấy giọt máu đen đen, ở trán có dính nhiều máu, tức là nó bị ngã xuống giếng, trán bị va đập. Chị Mộ Dung ngất ngay tại chỗ. Mọi người vội bấm huyệt nhân trung của chị. Một lúc sau chị tỉnh lại, ôm lấy Thiều Thiều mà khóc thảm thiết, nghẹn ngào. Ông bà nội và ông bà ngoại của Thiều Thiều đều đến. Họ đau xót vô cùng vô tận, tất cả đều khóc. Tình cảnh thật thê thảm. Thi thể của Thiều Thiều được đặt trên cái giường nhỏ. Bà con hàng xóm đứng lặng người, phụ nữ hết thảy đều khóc. Hình như thằng bé Xoa lần đầu tiên nhìn thấy cảnh này, lần đầu trông thấy đông người như thế này. Nó hiền lành ngồi thu mình ở góc giường, sợ sệt nhìn xung quanh. Trương Cổ cũng có mặt. Anh đang khổ sở suy nghĩ, thực ra có mấy thằng bé này. Xảy ra chuyện bất hạnh, chị Mộ Dung không thể chăm sóc bé Xoa nữa. Nó được đưa sang nhà chị Lý trước thời hạn. Cha của Thiều Thiều nhận được điện báo tin. Anh lập tức bay về. Người đàn ông đáng thương mới chỉ gặp đứa con gái một lần. Anh đau đớn như đứt từng khúc ruột, âm thầm không nói một câu, rồi lặng lẽ lo hậu sự cho con. Tro của Thiều Thiều được rắc xuống cái giếng ấy. Bà con ở dãy nhà 17 cùng chung tay lấp cái giếng đi. Nó trở thành ngôi mộ của Thiều Thiều. Cha Thiều Thiều phá lệ. Anh ở lại nhà thêm ít ngày chăm sóc vợ. Chị Mộ Dung khóc suốt từ sáng đến tối. Chương 8. Ma ẩn hiện. Mọi người đều cho rằng chuyện bất hạnh ở gia đình chị Mộ Dung chỉ là tai nạn. Không ai có ý cảnh giác gì hết, ngoại trừ Trương Cổ. Anh đội mũ lưỡi trai, đeo kính râm, ngậm tẩu thuốc, ngoài ra còn trang bị thêm cái can nữa. Anh không thể khẳng định cái chết của Thiều Thiều do thằng bé đó gây ra, không thể khẳng định thực ra nó là thứ gì, cũng không thể khẳng định dãy nhà 17 có mấy đứa bé như thế. Anh càng cảm nhận rõ rệt một thứ âm khí tan tóc đang tỏa ra từ thằng bé này. Thứ không khí này lan tỏa khắp không trung bên trên thị trấn. Hôm nay Trương Cổ đi xem phim, rồi trở về nhà.
Dưới ánh trăng bên trên cái giếng cũ mà thiều thiều chết đuối, anh nhìn thấy một khối gì đó đen đen đang cựa quậy, hình như là một đứa trẻ con. Trương Cổ hít sâu một làn khí lạnh, lẽ nào là oan hồn không tan của thiều thiều. Bước về phía đó, còn cách vài chục mét thì anh dừng bước, nheo mắt nhìn, hình như là bóng thằng bé. Là nó hay sao? Hình như nó cũng đang nhìn Trương Cổ. Một lúc sau, nó quay người chạy đến lan can nhà chị Lý, rồi nhanh nhẹn vượt qua, mất hút. Nó chạy còn nhanh hơn mèo. Trương Cổ rảo bước đến trước cửa sổ nhà chị Lý nhìn vào, thấy thằng bé Xoa đang chăm chú chơi trò xếp hình xây nhà. Đúng là nó đã rất có thể xếp rất cao, một ngôi nhà trông hết sức kỳ quái. Trương Cổ lặng lặng lủi trở về. Anh hơi có phần không tin ở mắt mình nữa. Liệu có phải là con ly miêu to của nhà chị Lý, hay là một con cáo hoang dã đã lần mò vào đây? Nếu đó là một đứa bé con thì nó là đứa bé nào? Trương Cổ và anh cảnh sát Thiết Trụ vốn là bạn học cũ. Anh quyết định kể lại chuyện này với Thiết Trụ. Tối nay anh đến nhà Thiết Trụ. Nhà Thiết Trụ không khá giả gì, không có món gì đãi khách. Trương Cổ cầm theo một gói trà ngon. Cả hai ngồi đối diện nhau. Trương Cổ vào đề và nói ra tất tần tật mọi tình tiết đáng ngờ về thằng bé kia. Rồi nói, rất có thể cháu Thiều Thiều đã bị nó làm hại. Thiết Trụ lắc đầu quầy quậy. Thằng bé đó ư? Không thể. Trương Cổ, cậu hãy tin ở trực giác của tôi. Nếu không, coi chừng sẽ có một đứa trẻ nào đó sắp gặp tai nạn. Thiết Trụ, cậu bảo nó là ma à? Trương Cổ, giả sử nó đúng là ma thì tôi cũng không sợ đến thế. Được gặp ma thì coi như tôi cũng được mở rộng tầm mắt. Nhưng đáng sợ nhất là tôi không biết nó là thứ gì. Thiết Trụ, tôi nghĩ cậu đã xem quá nhiều phim kinh dị rồi bị kích thích đó thôi. Trương Cổ, còn một khả năng nữa. Tôi đã nghĩ rất nhiều lần rồi. Thằng bé này là đứa trẻ bình thường, nhưng vẫn còn một thằng bé khác mà chúng ta không thể nhìn thấy. Thiết Trụ vội nói ngay, Trương Cổ, cậu đừng nói về chuyện này nữa. Chúng ta chuyển kênh đi. Kẻo đêm nay tôi không dám dậy để đi tè nữa cũng nên. Dù Trương Cổ nói gì thì Thiết Trụ vẫn cứ không tin. Hơn 10 giờ tối thì Trương Cổ ra về. Vừa ra khỏi nhà Thiết Trụ thì chân vấp phải hòn đất, suýt ngã. Đúng lúc đoạn chọn ấy, anh nhìn thấy phía trước có bóng người. Người ấy định tránh mặt anh nhưng không kịp nữa. Trương Cổ đứng ngay ngắn, nhìn cho rõ. Thì ra là bà già thu gom phế liệu. Bà ta đứng ngoài cửa nhà Thiết Trụ, vẽ lấm lét, không biết đang định làm gì. Bà ta và Trương Cổ đứng đờ ra nhìn nhau mấy giây. Sau đó bà ta cúi đầu vội vã bước đi. Trương Cổ sửng sốt mất một lúc. Bà già này đang theo dõi anh. Chẳng lẽ bà ta định mua tóc của anh thật hay sao? Hôm nay đến cơ quan làm việc, Trương Cổ gọi điện cho Phùng Kình. Trương Cổ, gần đây đứa bé Vĩnh Viễn có tiếp xúc với cậu không? Phùng Kình, thứ ba tuần trước chúng tôi đã chat rất lâu. Trương Cổ, sao cậu không cho tôi biết? Phùng Kình, tôi cho rằng cậu bị tẩu hỏa nhập ma rồi. Trương Cổ, tại sao? Phùng Kình, cậu tự nghĩ xem. Cậu đội mũ sụp xuống mặt, đeo kính râm, ngậm tẩu thuốc, cầm can, nghi ngờ đủ thứ. Cậu khao khát làm thám tử sắp hóa rồ đến nơi rồi. Hãy tỉnh lại đi, ông bạn thân ơi. Trương Cổ, các cậu mới còn tỉnh lại. Phùng Kình bỗng hỏi, cậu có cảm thấy tôi rất đáng sợ không? Trương Cổ, hôm nọ cậu hỏi tôi 3-1 bằng mấy, tôi thấy cậu rất bí hiểm. Phùng Kình, cậu chỉ có thế mà cũng sợ thì cậu sống sao nổi? Có ai đó hỏi trong túi cậu có bao nhiêu tiền thì cậu sợ à? Có ai đó hỏi cậu sinh nhật ngày nào, hoặc hỏi đi Bắc Kinh nên đi thế nào, cậu cũng sợ hay sao? Trương Cổ, những điều này khác với câu hỏi của cậu. Phùng Kình, thế thì từ nay tôi cam đoan khi nói chuyện với cậu sẽ không đưa ra bất kỳ câu hỏi nào nữa. Trương Cổ, cậu cho tôi biết với, đứa bé Vĩnh Viễn lại nói những chuyện gì? Phùng Kình,
Tôi kể với cô ấy chuyện về thằng bé. Vừa mở đầu vài câu, cô ấy đã cấm tôi kể tiếp vì cô ấy sợ. Trương Cổ: còn nói gì nữa? Phùng Kinh: tôi không muốn nói với cậu nữa. Trương Cổ: Phùng Kinh, cậu có thể yêu cầu gặp mặt cô ấy không? Phùng Kinh: cô ấy ở tận Giang Nam, một thành phố phong cảnh tuyệt đẹp nên thơ, cách đây hàng vạn dặm đường mây nước trăng sao, đâu dễ gì mà đến được. Trương Cổ: thế thì cậu bảo cô ấy truyền cho cậu bức tranh, chắc là được. Phùng Kinh: nếu cô ấy là người giả, gửi bừa một bức ảnh nào đó cho tôi thì quá dễ dàng à. Dù cô ấy nói mình là Chương Tử Di thì cũng không vấn đề gì. Đặt điện thoại xuống rồi, Trương Cổ mới biết có một người đang đứng sau anh. Anh giật nảy mình, định thần lại thì ra là Lưu Á Lệ, trưởng ban văn hóa của thị trấn. Sao cô ấy chẳng đánh tiếng gì cả? Lưu Á Lệ mỉm cười: đứa bé vĩnh viễn cái gì thế? Hình như anh đang nói tiếng lóng thì phải. Trương Cổ: một người bạn trên mạng. Lưu Á Lệ nói sang đề tài khác: chủ tịch thị trấn sắp xuống xã để kiểm tra các trường tiểu học của các thôn. Ông ấy bảo tôi đi theo để ghi chép. Anh bố trí xe giúp tôi nhé. Trương Cổ: được. Lưu Á Lệ nhìn Trương Cổ đầy ngụ ý rồi quay người bước đi. Trương Cổ ngẩn người nhìn theo Lưu Á Lệ. Anh cảm thấy bất cứ ai cũng trở nên rất đáng nghi. Nhà các chị Lý, chị Mộ Dung, nhà liên loại đều không có máy tính. Trương Cổ bỗng nảy ra một ý định táo bạo. Hôm nay thứ ba, sau khi trời tối, anh sẽ mai phục ở sân trước cửa nhà chị Biện. Anh muốn tận mắt nhìn thấy thằng bé Xoa lủi vào nhà chị Biện như thế nào, thao tác máy tính ra sao. Nhóm chị Biện đêm nay sẽ chơi bài mạt trượt như mọi lần, cả thảy là 4 người. Chồng chị Mộ Dung đã lên đường trở về doanh trại. Chị Mộ Dung vẫn chưa được giải thoát khỏi nỗi bi thương. Chơi mạt trượt là cách tiêu khiển duy nhất của chị. Trước sân nhà chị Biện có mấy luống hoa nhỏ, bên cạnh có cái ảng nước khá to dùng để tưới cây. Trương Cổ nấp sau cái ảng nước. Trực giác mách bảo anh đêm nay thằng bé ấy nhất định sẽ đến. Nó sẽ phải nói, kể cả đội lốt một hình tượng nào đó để nói. Trời rất tối, gió khá mạnh, hoa lá xào xạc. Con chó hay lượn trước cửa nhà Trương Cổ lại sủa ầm lên. Tiếng sủa của nó nghe như từ rất xa vọng đến. Trương Cổ chốc chốc lại ngoảnh nhìn về phía cái giếng cũ Thiều Thiều đã chết đuối. Dù rất mến cháu Thiều Thiều, nhưng anh vẫn cảm thấy rất sợ. Cửa nhà chị Biện vẫn lặng lẽ khép kín. Trương Cổ vừa hồi hộp nhìn cái cửa đó, vừa căng thẳng tưởng tượng. Được màn đêm yểm hộ, thằng bé sẽ xuất hiện. Nó lẻn vào nhà chị Biện, không bật đèn lên. Nó lần mò rồi thành thạo mở máy tính, lên mạng, vào chat room, ngón tay đánh chữ để đối thoại. Nhà chị Biện rất tối, màn hình máy tính hắt ánh sáng vào mặt thằng bé, xanh rớt, nhợt nhạt. Thằng bé nói với Phùng Kình: cặp lông mày của em rất đẹp. Bỗng có một bóng đen nhảy vụt qua trước mắt Trương Cổ. Anh sợ phát run. Bóng đen ấy kêu lên 2 tiếng: meo, meo. Trương Cổ thở phào. Thời gian từng phút trôi qua. Gió càng lúc càng mạnh. Hình như con chó chưa từng lộ diện ấy không bao giờ ngủ. Nó vẫn đơn độc sủa: gâu, gâu, gâu. Trương Cổ muốn trở về nhà, đóng hết cửa sổ lại rồi ngủ một giấc cho đẩy. Chỉ là nghĩ vậy thôi, chứ anh vẫn miếm môi kiên trì mai phục. Anh thề với mình đêm nay nhất định sẽ nhìn thấy người thật, phanh phui ra sự thật, bắt hắn phải khai thật, tìm thấy đám ác thật sự. Anh kéo áo khoác ôm chặt vào người hơn, quyết ý tự thủ. Nhưng rồi cơn buồn ngủ kéo đến. Đã mấy lần anh suýt nữa ngủ mất, nhưng rồi anh vẫn kịp trở lại. Phản ứng đầu tiên là ngoảnh nhìn về phía cái giếng cũ mà Thiều Thiều đã chết đuối. Sau đó ngoảnh lại xem nhà chị Biện tình hình ra sao. Trời đã dần sáng mà thằng cha giảo hoạt ấy vẫn chưa xuất hiện. Nếu tiếp tục mai phục sẽ là vô nghĩa, vì ánh mặt trời đang dần chiếu đến tận lưng anh.
Trương Cổ tức giận thầm nguyền rủa, không rõ là nguyền rủa thằng bé kia hay nguyền rủa chính anh. Sau đó anh há miệng rõ to ngáp một cái rồi đứng lên đi về nhà. Vào nhà, Trương Cổ lập tức gọi điện cho Phùng Kình. Anh muốn xác định xem có phải đêm qua đứa bé vĩnh viễn không lên mạng để chat không. Chuông điện thoại reo rất lâu, đối phương mới nghe máy. Trương Cổ: Phùng Kình đấy à? Trương Cổ: Sao cậu quá đáng thế? Sáng sớm tinh mơ đã gọi người ta. Trương Cổ: Cho đến giờ tôi còn chưa ngủ một phút nào đây này. Phùng Kình: Cậu phải làm gì? Trương Cổ: Tôi thức trắng đêm trước cửa nhà chị Biện. Phùng Kình: Có thu hoạch gì không? Trương Cổ: Hắn không đến, đứa bé vĩnh viễn không có lọ, mặt ra chứ gì. Phùng Kình: Sao lại không ló mặt ra? Cô ấy và tôi trò chuyện gần như suốt đêm, tôi vừa mới đi ngủ. Trương Cổ ngây đờ. Thế là chuyện gì? Chẳng lẽ đứa bé vĩnh viễn không hề liên quan đến các sự việc xảy ra ở thị trấn nhỏ này thật? Và người ấy đúng là cô gái ở một thành phố nhỏ miền Nam. Trương Cổ ngao ngán đặt điện thoại xuống, đi vào gian trong. Khung cảnh trước mắt khiến anh kinh hoàng muốn ngất. Máy tính của anh đang bật, rõ ràng là có người đã dùng nó. Anh vẫn nhớ rất rõ, tối qua trước khi ra khỏi nhà anh đã tắt máy tính và nhổ cả cắm phích định ra khỏi ổ điện. Thế mà bây giờ máy tính của anh đang chạy, và trên màn hình còn xuất hiện một con cá lạ hoắc đang bơi qua bơi lại, êm đềm như một giấc mơ. Như một con gà chọi vừa thua trận, Trương Cổ ngồi phịch xuống ghế, bóng đen ám ảnh trong lòng đã nuốt chửng anh. Cái thứ bí hiểm can đang ngày càng tiếp cận, ngày càng nhìn rõ hơn. Anh muốn không tin cũng không xong. Chương 9: Diệt tận gốc. Vài tháng đã trôi qua, thằng bé So vẫn chỉ cao chừng ấy. Nó dường như không lớn, nó vẫn không biết nói, không biết khóc. Đôi lúc nó cũng cười khật khật, nét cười hơi kỳ quái, mặt nó khô không khóc như bị phết keo. Chồng chị Lý là Lý Ma thậm chí ngờ rằng nó bị câm. Tuy nhiên anh vẫn kiên trì dạy nó tập nói. Bố ơi! Lý Ma nói. Thằng bé ngồ ngộ nhìn anh u a. Mẹ ơi! Lý Ma lại nói. Xoa! Xoa! U a. Bé Hùng Hùng thấy thế phì cười bắt chước nó. U a, tao thấy mày rất giống con quạ. Lý Ma và vợ đều là người mạnh mẽ về tình dục. Họ hầu như đêm nào cũng làm tình tơi bời khói lửa. Đời sống tình dục mỹ mãn khiến Lý Ma càng thêm tốt tính. Anh đóng riêng cho thằng bé Xoa một cái giường nhỏ, bố trí nó và Hùng Hùng vào ngủ ở gian trong. Hôm nay bạn của Lý Ma kết hôn. Anh đi dự tiệc cưới. Người bạn ấy đã từng ly hôn, lần này cưới vợ lần thứ hai. Chị Lý biết Lý Ma dễ uống quá chén. Lúc anh sắp đi, chị đã dặn dò anh nên uống ít thôi. Chị lại ghé tai anh nói nhỏ. Chỉ cần anh đừng uống say, đêm nay em sẽ gắng sức chiều anh. Trời đã tối mà Lý Ma vẫn chưa về. Chị Lý biết chồng chị còn lâu mới về. Lần nào anh đi uống rượu cũng đều như vậy. Hôm nay vừa khéo là thứ năm, chị lại có thể tập trung đủ người để đánh mạc trượt. Chị dỗ Hùng Hùng và bé Xoa ngủ, sau đó chị ra khỏi nhà. Trong nhà chị Biện, các chị vui vẻ ngồi đánh mạc trượt. Lúc gần nửa đêm, chị Lý hơi cảm thấy bất an. Liệu Lý Ma có say rượu ngã vật trên đường không? Chú rể là bạn rất thân của anh, chắc anh sẽ uống say bét nhè. Ngần này tuổi rồi, nhưng đây là lần đầu tiên Lý Ma uống nhiều rượu trắng đến thế. 2 chai rượu Bạch Thảo Nguyên 60 độ. Và cũng là lần đầu tiên sau khi uống rượu anh nhớ vợ mãnh liệt như thế này. Chú rể dìu Lý Ma ra. Lúc đó anh biết rất rõ và cố không để cho chú rể ra tiễn. Anh loạng choạng đi về nhà. Dù uống nhiều đến mấy, anh vẫn có thể đi về nhà được. Nhưng quái lạ, anh không đi nổi nữa, anh phải bò.
May mà đã tìm về đến cửa nhà mình. Anh bò qua bậu cửa rồi bò lên đi văn, nằm vật ra ngủ, ngáy to như sấm. Dù có đánh đòn cũng không dậy nổi. Chị Lý càng lúc càng thấy lo. Rồi chị bỗng nghe thấy tiếng kêu thảm thiết. Là giọng Lý Ma. Chị gạt các quân mạc trượt sang bên rồi nói với ba chị kia: Hình như có tiếng gì đó, tôi phải về nhà xem sao. Các chị cứ chờ tôi. Nói rồi chị hấp tấp chạy về. Đúng thế, chị nghe thấy tiếng kêu rên của Lý Ma càng lúc càng rõ. Chị chạy bổ vào nhà, bật đèn lên, thấy chồng đang hai tay ôm đũng quần kêu ầm ĩ. Cơ thịt trên mặt anh co giật vặn vẹo như sắp chết đến nơi, máu đầm đìa. Của quý của anh đã bị kẻ nào đó cắt. Chị Lý rụng rời, cuống cuồng chạy ra ngoài nhà kêu ầm lên: Mọi người ơi, mau đến đây! Hàng xóm nhanh chóng chạy đến. Trương Cổ là người rất tỉnh táo. Khi mọi người đang hỗn loạn, rối tinh rối mù, thì anh bấm điện thoại gọi taxi duy nhất của thị trấn. Chiếc xe Việt dã cồng kềnh đưa Lý Ma và cả cái mẫu kia lên xe, phóng đến bệnh viện thị trấn cấp cứu. Bác sĩ trực ban xử lý những việc cần thiết, nhưng vì thiết bị và kỹ thuật có hạn, họ bảo gia đình hãy chuyển Lý Ma lên bệnh viện huyện. Ngay trong đêm, chị Lý ôm người chồng bất hạnh chạy lên bệnh viện huyện. Chiếc xe cà tàng máy nổ inh tai dần biến mất trong màn đêm nặng nề. Những vì sao chứng kiến sự kiện chỉ biết ngậm ngùi im lặng. Thiết trụ đã kịp thời chạy đến. Anh xem xét hiện trường rất tỉ mỉ nhưng không thu được kết quả gì. Anh ngờ rằng hung khí chính là con dao mổ lợn cực sắc nhọn của Lý Ma. Nhưng mối nghi ngờ này lập tức bị xóa bỏ, vì con dao mổ lợn ấy đang được cài ngay ngắn sau sát trần nhà. Vì Lý Ma sợ bé Hùng Hùng đụng phải, thiết trụ bắt thang trèo lên lấy dao xuống. Nó rất sáng sủa, sạch trơn, không một vết máu. Sau đó thiết trụ hỏi một số người xung quanh và ghi biên bản. Hôm sau thiết trụ đến bệnh viện huyện, hỏi Lý Ma về tình hình lúc xảy ra sự việc. Lý Ma nói: Tôi quá say, nằm liệm đi không biết gì nữa. Chỉ cảm thấy hình như bên dưới bị con gì đó cắn rất ác. Lúc đó tôi cũng không kêu. Khi tôi lơ mơ nhổm dậy, sờ tay vào thì mới biết mình đã bị mất cái ấy. Máu đầm đìa. Lúc đó tôi mới cảm thấy đau. Thiết trụ: Cậu khẳng định rằng mình về nhà rồi mới bị chứ? Lý Ma nghĩ ngợi: Gần như có thể khẳng định. Thiết trụ: Lúc đó cậu có thấy ai ở bên cạnh cậu không? Lý Ma: Không. Chỉ có thể hỏi được ngần ấy. Thiết trụ cảm thấy sự việc này hết sức quỷ quyệt, quái dị, khó hiểu. Hung thủ là một gã cao tay, một nhát dao đưa ra tự như nhổ cỏ tận gốc, lặng lẽ không tiếng động rồi lặng mất tâm mất tích. Lý Ma vĩnh viễn mất cái cụ quý. Anh bị một kẻ tàn hình tước mất vũ khí. Cả thị trấn đều kháo nhau chuyện này. Có người đoán rằng Lý Ma say rượu rồi xà vào đâu đó ghẹo gái, bị chồng cô ta xử lý cắt bỏ. Có người lại nói chắc là anh ta tự cắt. Nhưng dù là ai thì vật chứng quan trọng phải là một con dao. Tiếc rằng không thể tìm thấy con dao có vai trò quan trọng ấy. Nửa tháng sau, vợ chồng Lý Ma trở về. Thời gian qua, cháu Hùng Hùng và bé Xoa được chị Mộ Dung chăm sóc. Khí thế đàn ông hùng mạnh của Lý Ma dường như xẹp hẳn. Mặt mũi anh nhợt nhạt, đi đứng lơm khơm. Còn chị Lý thì hết sức tiều tụy. Chị bỗng dưng già đi hàng chục tuổi. Dẫu hối hận thì đã muộn. Giả sử hôm đó chị không đi chơi mạc nhược, chị ở nhà chờ anh, thì sẽ không xảy ra cái chuyện oái âm này. Mấy người bạn đánh mạc trượt đều đến thăm. Họ là phụ nữ, không tiện nói nhiều về chuyện này. Họ rất áy náy. Nếu tối hôm đó họ không kéo chị Lý sang hội ngộ mạc trượt thì... Chú rể đang hưởng tuần trăng mật kia cũng đưa vợ đến thăm. Họ cũng rất băn khoăn áy náy. Giá mà hôm đó đừng để Lý Ma uống nhiều rượu như vậy. Lý Ma nói rất thoáng: Chuyện này chẳng thể trách gì ai, là số phận đó thôi. Dù sao tôi cũng đã có con rồi.
chuyện không có gì là ghê gớm cả. Rồi anh mỉm cười nói, có những 2 đứa con. Sau khi mọi người ra về thì Trương Cổ xuất hiện. Anh rất quan tâm sự kiện này. Trương Cổ, anh Lý Ma thử cố nhớ lại tình hình lúc đó là gì? Lý Ma, lúc đó tôi thật sự rất say. Trương Cổ, anh cảm thấy có thể là do kẻ nào làm? Lý Ma, nói thế này cũng chẳng sợ anh cười đâu. Tôi thậm chí ngờ rằng mình bị chó cắn đứt. Trương Cổ cho rằng cũng có khả năng này. Lý Ma bò về đến cửa nhà rồi cởi quần ra tè, thì con chó xông đến đớp luôn cái củ nợ kia. Nhưng Trương Cổ vẫn không chịu dừng ở đây. Thằng bé kia ở nhà nào thì nhà đó xảy ra chuyện. Thật là kỳ quái. Anh lại nói, lúc đi trên đường anh có nhìn thấy ai bám theo không? Hoặc là có nghe thấy phía sau có tiếng động gì lạ không? Và sau khi về nhà rồi, trong nhà có tình hình gì khác thường không? Lý Ma nghĩ ngợi hồi lâu rồi nói, hoàn toàn không có gì lạ. Đừng vội, anh cứ nghĩ thêm xem. Trước khi xảy ra sự việc, hình như tôi nằm mơ. Mơ ra sao? Trương Cổ cảnh giác. Tôi mơ thấy có một đứa bé cứ đi xung quanh tôi, đòi tôi bế nó. Trương Cổ lập tức thót tim. Anh đã có những kinh nghiệm tương tự. Ví dụ có lần ban ngày anh chợp mắt không tắt tivi, thì nội dung của kênh đó biến thành nội dung trong giấc mơ của anh, nhưng ít nhiều cũng có biến dạng khác đi. Khi bản tin thời sự đang nói về lúa mì được mùa, thì anh mơ thấy mình đi đến ruộng lúa mì vàng óng. Nông dân rất vui sướng và nói với anh rằng anh kéo xe đi đi. Hoặc ví dụ như có hôm vào lúc sẩm tối anh ngủ liệm đi, mẹ anh đang ngồi ghế salon đối diện đan áo len. Thỉnh thoảng bà bước lại gần chỗ anh rồi lấy thứ gì đó. Anh vẫn lờ mờ nhận ra, nhưng anh lại mơ thấy bà vừa đan áo len của anh, vừa nói với anh, đây là chiếc áo cuối cùng mẹ đan cho con. Sau đó dù mẹ muốn đan cũng không đan được nữa, mắt mẹ kém rồi. Trước khi xảy ra sự việc, Lý Ma lại mơ thấy trong đêm tối một đứa bé chạy đi chạy lại xung quanh. Hết chương 9.